Hà Nội, thủ đô của nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, Hà Nội được tổ chức UNESCO trao danh hiệu thành phố vì hòa bình. Hà Nội, thủ đô anh hùng. Năm 2010, Hà Nội tổ chức thành công đại lễ 1000 năm Thăng Long. Hà Nội để lại dấu ấn trong lòng người dân và bạn bè quốc tế. Hoàng thành Thăng Long, Văn Miếu, Quốc Tử Giám, lễ hội Thánh Gióng và nhiều di tích khác được UNESCO công nhận là di sản văn hóa thế giới, trải qua hàng ngàn năm hình thành, tồn tại và phát triển. Hà Nội là nơi có hệ thống các địa danh văn hóa, di tích lịch sử, thắng cảnh nhiều nhất Việt Nam. Trong suốt chiều dài lịch sử, dựng nước và giữ nước, Hà Nội luôn là nơi hội tụ, kết tinh những giá trị và truyền thống tốt đẹp nhất của dân tộc Việt Nam. Thủ đô Hà Nội là trái tim, là niềm tự hào của dân tộc Việt Nam. Kính thưa quý vị khán giả, đất nước Việt Nam đang có những bước đi chuyển mình mang dấu ấn thế kỷ, đổi mới, quyết liệt, đưa đất nước vững vàng bước vào kỷ nguyên thịnh vượng. Quý vị cùng tác giả với tình yêu Hà Nội, đi khám phá sẽ thấy sự thay đổi thật đáng kinh ngạc của thủ đô. Cuộc sống ngày càng được hiện đại hóa, Hà Nội tiếp tục mở rộng, khoác lên mình nhiều lớp áo lộng lẫy, nhưng mảnh đất cổ kính ngàn năm văn hiến, mặc dù trải qua bao nhiêu cung bậc thăng trầm của lịch sử, vẫn gìn giữ được nét vàng son văn hóa. Hôm nay chúng ta lại cùng đoàn du khách quốc tế, thăm cụm di tích nổi tiếng Ngọc Sơn, thăm khu di tích có hàng ngàn năm tuổi. Đây cả một quần thể di tích, nằm trong không gian đầy huyền thoại của Hồ Gươm, Liên Hoàn, đền Ngọc Sơn, cầu Thê Húc, đình Trấn Ba, tháp Bút, Đài Nghiên trở thành một biểu tượng văn hóa. Sự liên hoàn giữa các di tích đều ẩn chứa yếu tố linh thiêng này. Years. At that time, we have to speak Mandarin, Chinese in the past. But now, majority just English and Vietnamese, everyone. Yeah, so Vietnamese become the national language in Vietnam. That's why not many Vietnamese youngsters they can speak Chinese or French in the past like that. Like 4 people on one. That's too close. Pampano sa'yo. Pag pinasalup. Vẫn chưa ai đến à? Just the first of the bank. Everyone have a account to the bank around. Muốn được chơi hay là vào đây? Meron pang mas ano nito yung 9,000. Phố đi bộ Hồ Gươm là điểm thu hút du khách bậc nhất hiện nay ở Hà Nội. Tháp Bút nằm hướng đông bắc hồ ngay lối vào đền Ngọc Sơn. Núi Độc Tôn là một phần của cụm kiến trúc Tháp Bút. Tháp tạo dựng trên ngọn núi Độc Tôn được hình thành bằng những phiến đá xếp. Tháp có 5 tầng, cao 28 mét. Đỉnh là một ngòi bút lông dựng ngược, cả cán và ngòi bút cao 0,9 mét. Trên thân 3 tầng giữa có khắc theo chiều dọc 3 chữ Tả Thanh Thiên, mang nghĩa viết lên trời xanh. Dưới chân tháp Bút có một ngôi miếu nhỏ luôn ngập tràn hương khói mang tên Sơn Thần Miếu. Có bút thì phải có nghiên, bút dùng để viết lên trời xanh thì nghiên cũng phải lớn tương xứng với bút. Ở đầu cầu Thê Húc là đài nghiên, được đặt trên tòa cửa đầu tiên dẫn vào đền. Nghiên được tạc nguyên từ một tảng đá xanh, hình quả đào cắt ngang theo chiều dọc, khoét lõm lòng chảo. Cầu Thê Húc, nối từ bờ hồ Hoàn Kiếm ra hòn đảo nhỏ nơi có đền Ngọc Sơn. Cầu Thê Húc màu đỏ son, cầu gồm 15 nhịp, có 32 chân cột gỗ tròn xếp thành 16 đôi, mặt cầu lát ván,
thành sơn màu đỏ. Từ xưa đến nay cây cầu mang màu đỏ, màu của ước vọng truyền đời từ thời cổ đại đến nay, chữ Thê Húc được thép vàng. Cầu hướng về phía đông, phía mặt trời mọc. Tên của cầu có nghĩa là giọt ánh sáng đậu lại. Hay, ngưng tụ hào quang. Cầu xây dựng vào năm 1865, cụ Nguyễn Văn Siêu xây cầu nối bờ hồ với đền Ngọc Sơn và đặt tên nó là Thê Húc. Ở đầu cầu Thê Húc là đài nghiên được đặt trên tòa cửa đầu tiên dẫn vào đền. Cầu trải qua 2 lần tái thiết kế, xây lại, thay móng trụ cầu được đúc lại bằng xi măng. Đường vào đền Ngọc Sơn qua cổng Long Môn Hộ Bảng. Cuối con đường là cổng thứ 3. Cổng này có tường cao, có mái, cánh cửa gỗ sơn son. Đền Ngọc Sơn nằm ở phía bắc hồ. Khi rời đô ra Thăng Long, vua Lý Thái Tổ đặt tên là Ngọc Tượng và đến đời Trần thì đảo được đổi tên là Ngọc Sơn. Đường vào đền Ngọc Sơn cuối con đường là cổng thứ 3. Trong khuôn viên đền có đình chấn 3 hình vuông có 8 mái, mái 2 tầng có 8 cột chống đỡ, 4 cột ngoài bằng đá, 4 cột trong bằng gỗ. Đền Ngọc Sơn là nơi thờ Hưng Đạo. Đại vương Trần Quốc Tuấn và thần Văn Xương Đế Quân, một vị thần được dân gian lẫn đạo giáo tôn sùng, là thần chủ quản công danh phúc lộc cho sĩ nhân, thờ Phật A Di Đà. Điều này thể hiện quan niệm tam giáo đồng nguyên của người Việt. Sự hòa hợp này thể hiện rõ ở việc thờ cúng mà còn trong cả kiến trúc, bài trí, hệ thống câu đối, cả một quần thể di tích nằm trong không gian đầy huyền thoại của Hồ Gươm. Liên hoàn đền Ngọc Sơn, cầu Thê Húc, đỉnh trấn 3 tháp bút, đài nghiên trở thành một biểu tượng văn hóa. Sự liên hoàn giữa các di tích đều ẩn chứa yếu tố linh thiêng này. Năm 1863 đến năm 1865, cụ Nguyễn Văn Siêu đã đứng ra vận động trùng tu và xây dựng thành công cụm liên hoàn đền Ngọc Sơn, cầu Thê Húc, đỉnh trấn 3, tháp bút, đài nghiên. Cụ được gọi danh thần Siêu là một người Hà Thành kiệt xuất. Cụ sinh ra trong một dòng họ Khoa Bảng tại một ngôi làng ven sông Tô Lịch, nay là phường Đại Kim, Hoàng Mai, Hà Nội. Cụ Nguyễn Văn Siêu là một trí thức uyên bác, một nhà giáo, một nhà nghiên cứu, một nghệ sĩ có tâm hồn nhạy cảm. Với biệt danh thần Siêu, cụ xứng đáng có một chỗ đứng nhất định trong nền văn hóa Việt Nam. Cụ trở thành một biểu tượng văn hóa của kẻ sĩ Bắc Hà, Thăng Long, Hà Nội. Xin trân trọng cảm ơn quý vị đã xem, like, comment, subscribe để xem những clip Thăng Long, Hà Nội ngàn năm, clip tự sự về tình yêu và gia đình. Xn Trend Trong Cam on QUY 6 DAZM, like, comment, subscribed. DEZM en hung clip tang long ha noi non nam. Clip tu suve tin u vijia din.